Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với channel của Bư Bon Bon. Vlog ngày hôm nay thì sẽ không giống như những vlog trước đây mà mình đã từng làm. Những bạn sinh viên đi học xa nhà như tụi mình thì thường có những cái cảm xúc và cảm giác mà không phải ai cũng có. Chẳng hạn như là nhiều lúc mọi người nhớ nhà, nhiều lúc mọi người đang ở một cái thành phố xa lạ mà không phải quê mình, thì cái con đường đi học và cái con đường đi về nhà nó rất là lạ lẫm. Và nhiều lúc mọi người trở về nhà sau một ngày rất là mệt mỏi và mọi người thấy ngày hôm đó thật là tồi tệ, tại vì mọi người cảm tưởng là tất cả những điều xấu xí nhất trong ngày hôm đó đều xảy đến với bản thân mình. Những lúc mà có cảm giác tồi tệ như vậy thì mình luôn muốn gặp bạn thân của mình. Mình nghĩ là những bạn học xa nhà thì đều có chung cái cảm giác này như mình. Và đặc biệt là khi có người bạn thân không học chung thành phố, cũng không học chung một nước, mà ở rất là xa nhau. Mình biết là có bạn thân ở xa và duy trì một cái tình bạn xa xôi như vậy thì nó sẽ rất là khó. Nhưng mà mình đã duy trì được cái tình bạn đó gần 2 năm rồi. Mình đã chứng kiến rất là nhiều tình bạn thân xa nhau mà tan vỡ vì khoảng cách và không gặp được nhau như ngày xưa. Ngoài ra thì mình cũng nghe được một vài người nói về tình bạn thân xa nhau thì sẽ không thể bền vững được. Cho nên trong vlog lần này, ba đứa mình muốn chia sẻ tất cả những điều mà ba đứa mình đã trải qua để tạo cho mọi người một niềm tin rằng là vẫn có tình bạn thân tồn tại dù khoảng cách rất là xa, và tạo niềm tin cho những bạn sắp phải xa nhau hoặc là những cái cặp bạn thân mà đang trong giai đoạn khó khăn, để mà mọi người có thể duy trì và phát triển cái tình bạn đó tốt đẹp hơn và bền chặt hơn nhé. Nói một chút về hai đứa bạn thân của mình thì tụi nó đều là con trai. Một đứa tên Bốp và một đứa tên Tèo. Đây là hai cái tên biệt danh thôi chứ tụi nó có tên thật mà. Và Bốp thì hiện giờ nó đang đi học ở Nhật, nó là du học sinh Nhật. Và thứ hai đó chính là Tèo, thì Tèo là một du học sinh Nga. Không biết là mọi người nghĩ gì về tình bạn thân xa. Đối với mình tình bạn thân xa là một cái tình bạn rất là khó giữ. Là best friend mà ở long distance. Đơn giản là không làm được những việc khi ở gần nhau. Mọi người chỉ có thể nói chuyện với nhau qua mạng. Ba đứa mình là đã chơi thân với nhau được khoảng 10 năm. Thì có rất nhiều người xung quanh ngưỡng mộ tình bạn của tụi mình. Nhưng mà có tình bạn nào mà không trải qua khó khăn, đúng không? Thì tụi mình cũng không phải là ngoại lệ. Tụi mình cũng hay có những cái cãi nhau, có những cái giận dỗi nhau. Mình với thằng Bốp thì chả bao giờ giận nhau hay gì cả. Còn Bư mà, con gái mà lâu lâu suy nghĩ cái gì trong đầu biết đâu. Con gái phức tạp mà, nó chán, nó nghĩ cái gì xong nó block vài tháng chơi block hai đứa chứ, block Insta, unfriend. Mình với thằng Teo thì rất ít chỉ là cãi nhau. Còn Bứ thì khác, hắn con gái, hắn emotional hơn, kiểu dễ bị tổn thương hơn. Mình có nhớ một lần ngày đó mình rất là mệt và tụi mình gọi điện cho nhau. Thì Tèo nó có lỡ nói một câu là nó kêu là con Bư con nít lắm, nó không có hiểu cái gì hết á, mày là chưa chín chắn đâu Bư ơi. Cái mình rất là bực, tại vì hôm đó mình phải làm rất là nhiều việc mà còn nói mình như vậy nữa, mà trong khi mình đâu có phải là con nít lắm đâu. Cho nên là mình chụp máy luôn và mình giận Tèo khoảng 2-3 tháng. Rồi sau đó có một vài chuyện xảy ra thì tụi mình lại nói chuyện với nhau và lại thân nhau như trước. Nên mình muốn chia sẻ với mọi người là sẽ không có một cái mối quan hệ nào nó êm đềm, nó bình yên hoàn toàn. Cái khó khăn trong việc duy trì tình bạn nó sẽ có xảy ra và thậm chí là xảy ra rất là nhiều. Cho nên là việc duy nhất mà để có thể duy trì được tình bạn trong những cái trường hợp như vậy là mọi người hãy cố gắng hiểu nhau như cách mà mọi người đã hiểu trước đây và bỏ qua cho nhau những cái lần vụn vặt như vậy nha. Ngoài những cái khó khăn mà chính ba đứa tạo ra với nhau thì nó sẽ có những cái khó khăn đến từ môi trường xung quanh. Khi mà mọi người bước chân vào một môi trường mới thì sẽ có vô vàn thứ lạ lẫm để mọi người khám phá và tìm hiểu. Chẳng hạn như là Kiếm được mấy đứa bạn mới, đường xá, xe cộ, trải nghiệm cái việc đi làm từ 10 giờ đêm đến 6 giờ sáng, nhịp sống, tham gia vào câu lạc bộ nhảy cũng thấy vui. nó cũng sẽ thay đổi rất là nhiều và mọi người sẽ mất rất là nhiều thời gian vào cái việc thích nghi và làm quen với môi trường mới. Cho nên là tạm thời trong khoảng thời gian đầu thì tụi mình sẽ có khả năng vô tình quên đi những cái người bạn cũ của tụi mình để tụi mình ào ạt hòa nhập với cuộc sống mới. Thường thì những người bạn xa nhau, những cái tình bạn thân xa nhau thì tụi mình liên lạc với nhau bằng cách nhắn tin, gọi điện, video call chẳng hạn.
Thì ngoài những cái cách này không biết là có còn cách nào không ta, để mình nhớ lại thử. Thì ở xa nhau thì bọn mình có một cái group chat để tâm hư với nhau, tâm hư mỏng. Thì nhớ nhau là gọi ngồi xàm 1-2 tiếng, rồi ai đấy tiếp tục học hành hay công việc gì đấy thôi. Lâu lâu lại tắt hai đứa kia vô mấy cái xong lơ để mấy đứa cùng cưới vui. Khi có đứa nào rảnh á thì tụi nó sẽ tự động gọi vô group đó luôn, chứ không cần phải hỏi là mày có rảnh không hoặc là sau đó. Ba đứa mỗi đứa ở một nơi nên chỉ một năm thì cái việc gặp nhau thì có thể tận bằng ngày thôi, thì cũng gọi là lâu được. Bốp với Tèo sẽ gặp nhau lúc hè, còn mình với Bốp sẽ gặp nhau lúc Tết. Hè rằm thì mình có đi Sài Gòn gặp một bữa một xíu, Tèo cũng có về Huế rồi. Trời ơi, mỗi lúc mà Tèo về thì mình lại qua nhà Tèo, mình sập sinh cả đêm ăn ngủ cùng nhau. Còn với Bứ thì Bứ lại chở mình đi khắp Sài Gòn khám phá. Hẹn nhau đi biển, đi chơi với nhau này, đi ăn cùng nhau này, chở nhau đi khắp phố, rồi về nhà nhau ngủ, về nhà nhau chơi. Nhưng mà hè vừa rồi thì có đứa nào đấy trốn trong Sài Gòn, không thèm về gặp mình, buồn lắm. Không có một cách nào khác để liên lạc với nhau ngoài việc là đợi khoảng thời gian về nghỉ hè, nghỉ Tết, nghỉ Đông của mỗi đứa. Mặc dù một năm gặp nhau được có mấy ngày đó nhưng mà đều rất chi là ý nghĩa. Mặc dù mọi người đã kết bạn được với rất nhiều người và tạo được rất nhiều mối quan hệ, nhưng mà có những lúc á, mọi người cảm thấy rất là mệt mỏi và cảm thấy như là không có ai bên cạnh để chia sẻ. Ngoài gia đình ra thì tình bạn nó giúp mọi người rất nhiều, giúp mọi người vượt qua được những cái khoảnh khắc như vậy và tiến lên phía trước. Sau khoảng 2 năm tụi mình không có được gặp nhau nhiều như trước kia nữa thì mình mới hiểu á là tình bạn thân đóng một cái vai trò rất là quan trọng trong cuộc sống của mình. Mình không biết hai thằng kia ra sao, nhưng mà cái tình bạn này đối với mình nó rất là quan trọng. Thì Bốp là người mà luôn khiến mình có thêm động lực mỗi lần mà mình cảm thấy tự ti về bản thân, mỗi lần mà mình cảm thấy mình làm việc đó không tốt và ảnh hưởng đến rất nhiều người, thì Bốp luôn là người mà giúp đỡ mình vượt qua những cái khó khăn như vậy và luôn khiến mình sống tích cực hơn mỗi ngày. Đối với ba đứa thì Tèo là người hiền nhất và Tèo luôn bị mình và Bốp đem ra trêu chọc từ đầu tới cuối, chọc tùm lum tà la thứ luôn. Tình bạn này đối với mình á cũng ý nghĩa đó. Không có mấy đợt ý thì những ngày buồn giận dỗi với người yêu thì biết nói chuyện với ai giờ, đúng không? Tèo có chỉ là bằng ra hết, cứ là hàng rất chi là nhạy cảm. Bữa rửa mà mình buồn hàng tâm sự á, biết là buồn rồi đó, mình phải vô mình hỏi từ tự nhiên đúng đai một cái là Bứ lại bắn hết một tràn ra. Bứ có khi Bứ khóc luôn thì anh em đỡ sao được. Nhưng mà mỗi lúc như rửa thì hai thằng thì cứ ngồi cho con Bứ cứ rên rỉ, rửa thì anh em lại cứ dỗ thôi, chứ biết làm sao giờ động viên thôi. Chứ ba đứa chơi với nhau mà có một đứa con gái là khổ thế đấy, nhưng mà vui. Mỗi đứa tính cách, bởi đứa vừa có bằng thân là con Tèo và là con trai, và Bứ là con gái, nó cảm thấy rất là tuyệt nha. tình bạn của mình thì cũng phải là quá đẹp hay là cũng là ngày nào cũng nói chuyện hay gì cả. Khi đứa nào cần thì mấy đứa còn lại sẽ có để mà lắng nghe. Người yêu thì có thể bỏ đi, nhưng mà mấy đứa này thì không. Và nếu mọi người có một tình bạn thân như mình, hoặc là đang trong một cái giai đoạn khó khăn nào đó, hoặc là những bạn sinh viên sắp phải xa nhau á, thì mình có một lời chia sẻ nhỏ nhỏ thôi nhưng mà hy vọng có thể giúp được tất cả mọi người. Mọi người đừng đặt nặng quá nhiều và lo lắng suy nghĩ quá nhiều về việc làm cách nào để mà duy trì được cái tình bạn thân ở xa này. Hãy để mọi thứ tự nhiên nhất có thể và hãy gọi cho bạn thân của mình những lúc mà mình rảnh á, để mà tâm sự với nó, kể về cuộc sống mới, về những mối quan hệ mới. Thì lúc đó tự động mọi chuyện nó sẽ đâu vào đấy thôi, và cái mối quan hệ này nó sẽ trở nên bền chặt một cách nào đó mà mọi người không thể nhận ra. Ok, và đó là tất tần tật những gì mà tụi mình muốn chia sẻ với tất cả mọi người về việc bạn thân ở xa. Tụi mình hy vọng là những bạn mà sắp phải trải qua giai đoạn này, hoặc là đang gặp một cái khó khăn nào đó trong cái giai đoạn này, thì đừng nản chí mà bỏ cuộc hoặc là đánh mất cái tình bạn này nha. Hãy cố gắng hết sức để mà duy trì được một cái tình bạn thân tốt đẹp. Tại vì mọi người biết mà, tìm một người hiểu mình và mình cũng hiểu người ta thì rất là khó, cho nên là đừng đánh mất chỉ vì một vài lần giận dỗi nha.
Nếu mọi người có bất kỳ thắc mắc gì hoặc là câu hỏi gì thì hãy comment ở dưới này nè, và mình sẽ trả lời cho mọi người ngay lập tức luôn. Nếu mọi người yêu thích video này thì đừng quên like, share và subscribe cho kênh YouTube của Bư Bon Bon, và đón chờ những video tiếp theo vào tối thứ 5 hàng tuần của mình nha. Tạm biệt mọi người, và nếu may mắn thì hẹn gặp mọi người lại cùng là trên kênh của Bư Bon Bon. Mọi người nhớ like và subscribe cho Bư nha. Cả thôi mình bị giết đây. Cảm ơn. Cảm ơn mọi người đã quay hết cái video nhạt nhẽo này, và đừng quên like và subscribe cho Bư Bon Bon. Bây giờ thì tạm biệt tất cả mọi người. Theo mình thì